anh em di chuyển cao trường cung 3 giờ đam bot cho mình. PT cơ động di chuyển Ngao Bái 12 giờ cho mình. Ngao Bái 12 giờ 25%. Anh em 3 giờ đang đam bot tự nhiên bỏ bot chạy sang Ngao Bái, chết tôi thôi. Anh em tay ngắn di chuyển Ngao Bái 12 giờ cho mình nào. Tất cả anh em tay ngắn di chuyển con Ngao Bái 12 giờ KS bot cho mình. Anh em chết lên lại con cao trường cung 3 giờ cho mình nào. Hết bot. Anh em di chuyển vào cao trường cung 3 giờ lấy đam cuối cho mình nào. Cao trường cung 3 giờ gần chết rồi nha. Còn 20 mấy % nha. 100% dồn về cao trường cung 3 giờ cho mình nào. Ni hào. Ni hào. Tất cả anh em chết lại nên di chuyển cao trường cung 3 giờ giữ bot cho mình nào. Em vòng á, có em vòng lại. Tụi này tránh ra cho tao vô, tao giết con boss đây. Nhà tôi chơi. Team đó, nó có một team nè, team mình. Nhanh kìa. Nào chết lại nên anh em cố gắng lấy đam cuối con cao trường cung cho mình nào. Tao kêu tụi mày tránh ra cho tao vô giết con boss tụi mày nghe không?
xấu xí xấu xí. Thôi anh em ơi, nghỉ danh tướng buổi trưa nay. Xấu xí xấu xí xấu xí. Hôm nay anh em di chuyển làm sao bỏ nguyên con cao trường cung 3 giờ, không ai đam bot để cho tiêu diêu nó vào nó úp. Tiêu diêu nó cũng mất lợi tức mà. Tiêu diêu mất con ngao bái cái rồi. Bằng Hương Ngọc còn 13%. Em lên tạo Hương Ngọc lên em ơi. Và mất lợi tức nha. Tiêu diêu nó bắn em được nha bạn. Chị có sai đá tôi tình hệ bài tôi khác mà. Để tôi tăng nát tôi em kiếm xong rồi khác tôi đi. Tại mấy ông cứ hút tại của con ngao bái lên này, tranh ấn vào đấy chạy hết sang con ngao bái. Đang con cao chính cung lại chạy sang ngao bái. Rồi. Thôi lỡ rồi anh em ơi. Lần sau anh em cố gắng rút kinh nghiệm lại. Người ở bên Có đàn bẫy em chơi ít đàn bẫy kìa. rảnh rỗi quá. Có đàn bẫy em chơi ít kìa. Nó bái làm gì không biết. Để mọi người ở bên kênh Trung thì chạy qua bên đó hết. Ôi sao kỳ vậy? Sao không có lợi tức? Thêm lại má anh em cơ động đi nha, má anh em cơ động bút tọa độ ngao bái tầm bậy đó. Quá vậy sao không có lợi tức gì hết vậy? Chị hết bó đây là ra lợi tức. Dân tướng chưa hết mà. Có hai người boss nào đâu có lợi tức. Rồi bút tầm lên ngọc chết. Cân được con xíu rồi, còn như đi mua đồ không rồi. Dân tướng chưa kết thúc mà. Ai bắn đi. Rồi mới mốt mà có lập tem cơ động rồi dặn anh em trước những mấy cái chuyện đó vừa xảy ra nha. Không đồ tôi. Tôi đùa để tôi không trả lãi. Biết có thằng mắng play ăn khu nào không ơi? Cái luôn. Vâng. Thì tụi mày dọn tránh đường của tụi tao đi, tụi mày không nghe gì vậy? Dạ. Hả? Tụi mày ốc đó, bày cho ốc đó gì vậy? Tới đó lúc xác nó à. Đi. Tới đó lúc xác à. Lúc sát nó. Lát lát gì vậy ta? Lát gì sao? Mà ban tiêu diêu hôm nay nó cũng mất lợi tức mà. Gà nó xuống rồi kìa. Có móc dưới hay trên? Có móc kìa. Tí nữa. Con em mà phun buộc lỏng xin lót anh em mình. Mau. 24. Ở đâu vậy? Đâu ấy? Trước mặt tôi này, trước mặt tôi. Cứu tôi. Ghét đâu nhiều gì ba. San hấp xích xích.
sao ạ? Anh em tối nay mình làm lại. Lần sau Sao anh em hết? chạy Sao cơ không? động rút kinh nghiệm, đừng bót tọa đồ kênh bang, chỉ bót tọa đồ kênh đội của mình thôi. Hai bạn ơi. Hai bạn ơi. Lên tầng thượng, lên tầng thượng, lên tầng thượng. 26 kg zombie rồi mẹ nó. Không biết nhỉ? Còn có bọn ấy kìa. Bọn đám cướp kìa ơi, bọn đám cướp kìa. Bọn đám cướp kìa. Ak47 lên nữa kìa. Nhiều đồ lắm bạn ơi. Con đập vào không ngã đó. Nói. Không về quê à? Không. Ra về rồi. Ra đây để đồ ơi. Không, ở nhà hết. Silent ở kia kìa. Đau quá đéo về. Kìa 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 kìa. Cái cuốn silent kia không lấy à? Có đi đâu nhỉ? Ở đây làm gì nữa à? Nghèo á, chỗ này mà nghèo á. Ôi, có súng kìa. Nhảy Pecado thì ông Duy ông đéo bắn được, mày ông khốn thế. Hay ông nào phải to to bắn. À đâu, có người đây, có người đây. Có người đây ông ơi. Ông phải hiểu rằng là Bắn đâu. giàu thì nhiều người, nhà mình ít người thì nó đéo có đồ, thế thôi. Bắn đâu chưa phát. Bắn. Cứ bắn đi. Bắn lên tụi bọn nó đi. Bắn lên tụi bọn nó chưa? Sao? Mai mốt anh giao cho ai đó bắt tọa độ. Được bạn ơi. Bắt tọa độ lung tung. Đi đi. Đéo hiểu. Ôi nó công lên. Kích địt vãi lồn. Để cho người nào mà Có thêm súng người nha. ta bớt thôi. Số tao. Bắt tay thảo nó đi. Người á? Đây. Con mẹ nhanh sắp xếp rồi. Tổ đá bóng mu giáp. Rồi nhanh lên, nó sắp xếp rồi. Đây, tao qua đây. Địt vợ. Thôi địt tổ rồi. Tôi đéo kịp, tôi đang bắn nhau với thằng kia. Nó đang ngăn đồ tao ấy. Mẹ cái số thì họ vào gáy quá rồi.
Đéo hiểu sao ông bảo không có người đấy. Đéo hiểu kiểu gì thì thôi ao ra làm trận mới đây. Chào các cậu. Ôi ra làm trận mới đi anh Duy ơi. Anh Duy nốt đéo lơ bắn đủ thì mẹ bắn ít người bắn đéo thì... Ba thằng Việt Nam. Bắn đủ đi. Bỏ nha. Ôi bỏ đi. Này bắn đéo thì... Chào cậu. Cậu có phải là bạn lúc lái không? Cái cậu là bạn lúc lái ở trên tay đó. Tôi đi chả đéo sao vứt đạn nỏ đi. Vào đi cậu. Lấy bạn cho tôi bỏ đi. Bỏ đi. Vào đi. Xong luôn, chặn luôn. Kéo đỡ được. Anh em mình sau hoạt động rồi, anh em nào lên biết khác như vậy. Alo. Chị lên biết khác bài đi. Cái dép ơi. Lên biết khác bài đi, cái dép ơi. Alo. Cái đi bạn là đâu đấy. Nào hát lên nào là Alo. Em ơi bán vàng mua chở chừng 100 ca vàng hoặc 50 ca vàng nha. Alo. Bán cho em Mẹ nha. đi. Vì em tham mô ước mơ giàu sang đô la tùy Lột. em Alo. Để ai nói cho em nè. Thế bố Phúc là có thất vọng quá lớn đi mợ. Rồi. Ai trên đấy cho ra mặt rồi nào? Hả? Ai trên đấy ra mặt rồi nào? Đó hết rồi đi. Mình bên ai bảo hết rồi đi. Vào mặt rồi. Mày cứ vào lên đi cha. Kéo vào. Đôi ra bàn luôn. Các bạn đi bắn cái gì nữa? Đúng. Đúng. Yeah. Good job. Other. Hey. Nhưng mà mày áo sạch nhưng mà chỗ này. Mày được à? Đây. Vừa. Ok, sạch rồi. Cái để tính ra nhạc không đi con cạch đi. Cái nào về.
Ai đuổi sát đấy? Ai đuổi sát? Dũng Nguyên là ai? Quen Dũng Nguyên đâu? Lừa. Lừa rồi. Alo. Gặp một lừa, sẵn bích ra vào đi anh. Sẵn bích ra vào. Lừa. Lừa nào đúng không? Let's go. 0121231085. Đây là số tuổi bọn tao sẽ chết đi. Giờ tao cảm thấy chọn tao như cái việc gì chạm bích cho vào. Rồi, vũ khí ba ca vàng không anh em nào hốt rồi. Mất vàng. Bích mày á. Mất vàng. Rồi là mất vàng rồi. Một đi. Bao ngư. Giờ có người nào muốn Ôi, chỉ một mặt như tôi đồ ạ. sau là tôi Đồ ạ, lên. số vàng không ạ? Lên tiềm long là tôi chết. Alo anh em à. Vũ báo hôm nay mà mặt cho mình nhé bạn Ca ạ. đi. Đây sẽ là nơi mà chúng ta vẫn giải nha phía anh nha, vẫn giải nha. Giải nha, giải nha. Giải nha phía anh nha. DH Vũ báo bên mà mặt ngay cho mình nhé. Giải đấy. Giải đấy. Giải đấy đi anh ơi, giải đấy, con thực tế vào. Bắn không thì mà vừa lòng người ta phải chịu cái sức phản đồ ấy. Giải đấy. Ôi sao nhiều tiếng dụ đấy. Chào bạn Khuya. Chào bạn Dung Khuya. Hai bạn Dung Khuya khi đó. Mấy nhà là không có súng. Nhìn to là có súng. Thừa hết rồi. Ở đây có súng rồi. Đó không phải lo. Lừa. Trời ơi. Mấy bạn đang đùa mình. Thằng số 4 trả cho bố mày cái cốt 4 này. Đi cụ mày. Mấy giờ mới đi hoạt động bé quay để quân biết nè. Mày đang lừa tao được không chưa? Mày lừa tao ở đây rồi mày đi nút đi. Trả cốt 4 đấy, đi cụ. Đưa cốt 4 đi, mày em có đưa không? Đưa cốt 4. Thế phải sao nhanh thế nhỉ? Đi con mẹ thằng này. Không cần nhanh phải ăn, cho mày 15 cái đạn xanh này. Có hết đạn rồi. Bắn đạn kín rồi. Quay mẹ, giọng cháu mấy tuổi nghe giọng cho vai lột đấy. Giọng này nghĩ là giọng con nít đéo phải giọng con gái. Giọng mấy tuổi phải vai lột đấy. Từ từ thôi à, không yêu đi nhà xe à? Đi anh lên đi. Bắn lấy nhiều vào, lấy cả đạn chín nữa nha. Bao nhiêu trên người đâu? Trời anh trai gái cái gì mà đời thời buổi này bây giờ là bình đẳng rồi.
Một chúng ta còn thiếu Rồi con mèo lại, chúng ta ôm con liều chết lên cái xe này luôn là. Dừng lại cho anh cao lên, chúng ta ôm con liều chết lên xe này luôn là. Cho chúng mày bắt tôi xuống tí. Bạn Dung mà xuống đây thì để tớ ôm con liều chết. Có một con phải chết oan này ở. Người ta đi chiến Xuống giới đi, bình thường mày. rồi mà. Rồi. Tao ném bom vào nhà là mày chết thì đéo phải ôm bom để chết rồi. Thôi tớ đùa đấy, lên xe đi. Trong khi tớ ôm bom liều chết rồi à? Nào. Quân ơi, lên tiềm năng đi Quân. Thủ lực chiến tiềm năng rồi. là ông cũng để có chim đúng không? AK luôn. Rồi ok. Đấy. Xong rồi AK phải xây những cái bìu của kia nhá. Mày có đạn chín không? Có đạn 90 viên. Chắc là tối nay lên luôn á. Tao có gian lượt AR là giờ mà tao lỡ tay với nhầm phát ăn lột luôn. Ê, có người bên tay trái. Không, thực ra có người bên tay phải. Bo đây. Ê, có người này. Không đâu kìa. Vãi lột mày đớp nhau đấy. Mày điên là tao đớp thịt đâu. Thịt là tao cho thằng đấy một đống đạn rồi rồi. Đớp cái củ lồn à. Mày. Một con cặp, con mèo mày tin tao kích con mèo ra khỏi đây không? Con mẹ nó chơi game nó chửi mày. Còn đây chưa hết đâu. Cái thịt nhà nó Mày nào hết à? Thì anh ơi, đi phải đau vậy rồi. Tao cho mày tự hủy rồi bây giờ. Ê, hình như thằng này có một 4. Có đéo nào. Bắn có một thằng nữa mà chỉ cho được. Việt Nam trên số là không bớt một giọt máu nào mà. Phải ra mình nhanh có được không? Đây, số 7 này. Đây. Có cái gì nào không? Đâu ra. Mày nó rớt à? Đi về bắt lên à? Tao được đi. Ý mày à mày được. Thích thì tao có thể cho mày tự hủy luôn. Vãi lồn thế. Lại mày đơn kìa. Đúng kiểu thì nó quýt làm đứa khác nó ăn luôn. Vãi lồn. Trên đồi kìa. Cái địt là để tao. Cho tao đi. Nếu mà không nhìn đâu cho tao đi. Ăn rồi. Lâu rồi. Đúng kiểu là số ca này. Đi vào trong con đá. Tới giờ lưới chạy cũng ngon nha. Ôi, Trăm ơi. Ôi, hay lắm. Làm nhanh rồi. Còn ra làm thế này không? Không cần đâu mày. Đâu cần đâu. Đâu cần thì tao cho vẫn lấy. Vì ấy là mặt món là mẹ à. Nó đang chết ở bên ngoài kìa. Mặt đi. Rồi bố già bố chỉ chạy sao ấy, địt mẹ. Lồn.
Cho anh em tự hủy không? Đéo biết bằng nghĩa là lên tự. Saw him catch it, and some music to drive it home. Which this time I found my song on Artlist, which I have been using more and more lately. I have some really and Hey guys, and welcome to another very exciting visual effects tutorial. A while ago, I did a tutorial on how to morph one object to another. Now, to transform it into something totally different. That's much better. Yeah, I have a clip. I'm not holding the exact same position, so there is going to be a little bit of cleanup required for the effect. But I think this is actually really good to show for this soccer ball. Ctrl C, select the remote morph, and paste this mask onto the remote select. This is why it's very time. So what we're going to do is we're going to force mask, set it to remote. The destination mask is the mask that defines the shape that you put this corner of onto transition, then go to the end of the transition and set it to 0%. So as the remote control grows into the shape of the soccer ball, it becomes invisible. Now this is the first half of the morph effect complete. Now let's do the same to the soccer ball. I'm going to enable the soccer ball and disable the remote morph for a second. Select the soccer ball morph layer and apply the reshape effect. This time the source mask is the soccer ball. And we're going to the beginning. But if you zoom back out. Hey guys! As it turns out, cross. Since the camera is animated, I'm doing this manually for the X, Y and Z coordinate. Mask around. Add a rough mask and a shrapnel. This layer does not need a layer and to around 50% as the explosions. Now, for one, this smoke charge is very slow and I want to speed it up to match the fireball a bit better. For this, you can right-click the layer and select time stretch. I'm going to speed the layer up to 30% of the original duration. This seems much better. Now, the other problem is that the smoke is all white and we want an angry black cloud. We can fix this quite easily by applying a brightness and contrast effect to our smoke layer and reducing the brightness and contrast to -100. Next, add a curves adjustment to the smoke charge and bump up the alpha channel to make the smoke a little bit more opaque and not so dainty. We want angry smoke, damn it! Now I can see some dark artifacts around the edges of the layer and the smoke charge is cut off at the bottom, so I will add a quick mask to the layer and feather it out to smoothly cut out just the black cloud of smoke. We now need to position this smoke element in our explosion. We've done this many times before. Simply turn the layer into a 3D layer and copy the position and orientation of one of your already placed explosion layers over to the smoke layer. Scale the layer up and position it to sit nicely just between the two explosion elements. Awesome, I'm quite happy with this result. Remember, you can add as many elements into your scene as you need to make the explosion look exactly like you want. Finally, let's add some camera shake to finish off this effect. Select all layers and pre-compose them. I will call this composition Motorcycle Explosion. Now we will add the camera shake exactly like I did in my basics explosion tutorial. First, add a slider control effect to the layer. Reveal the position property of the layer and alt-click on the stopwatch icon to enable the expression editor. Into the text field that appears, type wiggle, open bracket, 20, and then use the pick whip icon to select the value of the slider effect to insert it into the expression. Finish the expression off with close bracket, semicolon. The value of the slider now control.
Chủ nhật bây giờ nhậu hết rồi, mình cũng chay mẹ rồi. Nhưng mà Orlando đây làm trận mới đi ngủ cái nào. Bắt xuống chỗ này. Controls the amount of random offset that will be applied to the position of the explosion layer. Animate the slider to increase from 0 to around 100 when the explosion hits, and then slowly decrease back to 0. This will cause the layer to shake violently when the explosion hits and then subside. Now, you will see the background of the composition when the layer is being moved around, but you can fix this easily simply with my composition and time it to start exactly at the same as required. Nice. I will also enable the motion blur option on the particle layer to make it look a little bit more realistic. Let's re-enable the explosion layers and check out what we've got so far. Actually, let's also quickly add some shadows to the particles. Simply duplicate the shrapnel layer and call it shrapnel shadows. Move this layer below the particles, the explosions and the animated chunks of the motorcycle. Hey guys, in my last tutorial I took you through the very basics of Adobe Premiere Pro. Following that video I got a ton of questions asking why I would be so mad as to use both. Trying to use Adobe After Effects to edit a film project is like using scissors to cut your lawn. Yeah, it works, but the moment you have more than a handful of clips to work with, you'll be there forever. On the other hand, trying to use Premiere Pro to create complex visual effects Adobe Pro New. One ST, one 10 tab.
Đào hóa. Cho hỏi hồi nãy thằng nào kiếm tao, nói lẹ. Thằng nào cái mày. Họp cãi cha tụi bay.
Em xuất hiện khiến những bóng giá đời anh bỗng dần tan đi. Một người ắt Đừng bê em cáo nữa, để chút xíu tôi mặn thịt cáo, lột da cáo. Welcome to Saturday morning tutorial. Alright, so Dr. Slow said, Cái nick vừa slot này. This episode of Film Rights brought to you by Domain. Takes a tremendous eBay. cuộc đời anh đặt tên là muôn phiền lên làm sao dám mơ mình mãi mãi được trọn vẹn cùng em. Good. Ta phải xa em mặc kệ nước mắt em rơi vì những nguyên do cả không ra. What's this for? Film right. People love to see Josh dancing. People love random cutaways. Đi chỗ khác bên nhiều slot trên kiếm một Thanks, man. You trên can't stay. Rồi đạp mini giám định ra hút sinh lực 10H. And then trigger my compressor and boom, which I start up. Then I duct tape the tube to be flush on the inside of the box at the opening of the hole. Key out the green, my I'll finish to fill out the stars, and a demon-possessed goat calls me the B word. Chỉ cho 5k bảo Đạt ơi. It's like, well, let's just continue with the metaphor. It's like shaving your face with a defect. Be after you edit, work with 3D or Chưa xin đã cho rồi nhá. Rồi hút sinh lực đi, hút sinh lực 15% cái coi. Rồi cảm ơn anh em nha. Không phải là sinh lực mà là hút sinh lực. Không có hút sinh lực nhưng mà cũng ngon. không sinh lực chứ mà là Ui được 2 dòng ngọt hết. Rồi cái bao mà vừa được vòng thành công thì nó ngon rồi. quái được 2 dòng ngon rồi, tấn công cầm 150, sức mạnh cộng 137 ngon rồi. Hiện đang có vòng hút sinh lực 10% này cũng ngon rồi. Tẩy qua. Hôm nay giám định 3 cái vũ khí, một cái linh hoạt, một cái tỷ lệ bạo kích, một cái chính. Một qua tất cả mọi thứ để hạnh phúc em đêm. Đây bỏ dòng linh hoạt, dòng tím luôn, lấy 2 dòng này. Đâu vậy, không có dòng phát sinh lực à? Không có hút sinh lực 10% đó cô. Đêm hôm nay sao quá chơi vơi, đằng lòng đau bước chân gã gờ. Yêu đơn phương đau lắm ai ơi, hạnh phúc đã xa mù khơi. Đâu lớp đâu có đâu. Tôi có thấy hút sinh lực 10% đâu. Đây cái tôi kìa. Đó ba đêm nay anh không ngủ, từ lúc anh đuối quá anh phải ngủ thôi. Người ta nói cái ông kia kìa, ông kia đâu có hút sinh lực đâu. Cái ban dòng linh hoạt nhiều đâu có im đâu.
Rồi cây của con lớp không có thì được. Đập về chừng giờ phát nữa cái hút sinh lực coi 8% mà cũng ngon rồi. Bỏ vào liên hoạt tím luôn á. Ai trên điều tay nào còn nhận làm slot 3 lửa nè. Rồi đi tống kim anh em ơi. Ai trên điều tay nha mọi người, nhận là một slot 3 lửa nè. Anh em đi tống kim xếp thử nào. Một slot 3 lượt. Rồi nha, có ai lịch xì đi nha, lát vô chiến trường đóng kim BK là không có lịch xì nha. Em trả lại cái phân bì không này, em không bóc được cái đồng nào hết á. Còn may còn lượm được 15 vàng. Rồi tống kim để tới đi luôn giống cái cấp. Hey guys, in today's tutorial I'm going to cover a very essential visual effect, the humble muzzle flash. If done right, a good muzzle flash effect can enhance almost anything, from the look and feel of your standard gunshots, a gun-crazed maniac, your cameraman. Camera loves you, baby. Hell, it can almost make your breakfast cereal taste better. Thời gian tao nghe nói mày biết Knowing how thời gian này tao nghe nói mày bị té xe tê liệt hết nửa người rồi. Knowing how to create a convincing muzzle flash effect is an essential and very fun skill for any visual artist to have. Bữa đó mày Let's biết jump rồi right chứ. in. Gặp mày chủ té xe à? Tao đi bộ mà té đâu ra té. A flash on top of our base footage. We then create a lighting layer and mask out all the areas in the image that will receive lighting from the flash. However, just placing the lighting layer over the footage looks kind of flat and unrealistic, so we're going to create a map to make the lighting layer blend more naturally with the scene. Finally, and this is just for personal style, we can add some colorization to the footage. Now, let me show you how to do all of this in After Effects. As you can see, I already have a composition created. Bữa nay nghe nhà hay sao mà đứa nào cũng nhậu như bay. Vậy sao ít chuyện của tôi giờ giặt đầu tụi bay hết. Rồi sao cái tàu không chuyển qua đây nè.
đứa là đứa cũng có kẹo rồi ha. Thôi tao chỉ một thiếu lông tao bẻ đầu hết. Chuyện của thầy Kim đây bắn sập mặt đầu ha. Mấy má này đấu giá dâm cũng lạnh ghê chút xíu. Đạt mày chịu làm đi, tao uống mày chạy không xúc quần làm con mày đó Đạt. And I've placed the base footage Toby shoot in it. Now, the first thing I want to do is I want to find the exact spot where the gun is being fired, which is probably about here where the slide is moving back. Next, I will take my muzzle flash element and place it on top of this layer and position it right in front of the gun. Now, I'm using stock footage from the Action Essentials pack, but you can find free stock footage online, and I've included a few links in the description of this video. Once you've positioned the muzzle flash, just change the blend mode of the layer to screen. The other thing I'd also like to do, I usually like to add a little bit of glow to the muzzle flash just to intensify it and blend it a bit better. Get into the scene. For this, bây giờ cứ từ từ đi, tướng lệnh sau này dễ mà. Nhưng mà bây giờ anh em cứ up bị chiến lên cao như nào, mình mới ra ở trong thành chiến rồi. Thế nào anh em mình ngày mai cũng đụng với tiêu diêu đấy. Mini cho mượn ít vàng đấy. Thứ ba mới thứ bảy mà. Giờ các ông chả úp được chiến ấy, đến lúc nó rẻ để các ông nuôi em băng nó nát rồi các ông chơi vẹt. Tiêu diêu nhỏ nó mạnh ghê hồn luôn. Mini cho mượn ít vàng đấy. Ủa thứ bảy là con làm chiến còn mấy cha. Tiêu diêu cũng không phải là mạnh, số một cái. Còn đâu, sáng mới lên tìm long còn có 158 vàng. Có đông hơn số lượng bên mình. Tiêu diêu không biết có mạnh hay không mà top 10 lực chiến thì trong bang nó hết mẹ nó 3-4 thằng lắm rồi. Thì nãy giờ dơ ghét cống hiến đi đập vũ khí nữa chứ. Giờ có vàng rồi lên được hết. 50% trên đây đúng không? Từ trên dưới không chịu. Mai đem bị băm. Mua quay lên Bình Long 100k tiền. Đi tống kim rồi, em đi tống kim. Cảm ơn 18 vàng nha, Ủa Thi ơi. 100k quá, tôi mình lên tìm long trăm mấy k. Anh nói thế nha, em được 3 vàng nha. Thì nói gì vậy đó, 100k cũng không chịu đó lên mà. Để về nằm rút con xe đạp. Đã nhiều lần muốn nói chia tay cùng em từ lâu. Kim yếu quá, Kim yếu. Thật nhiều so với niềm thương đã
mà Quyết Long nó bung được chiến gì thấy nó lậm như cái cha. Giờ đừng có bung để dành cháu biết bung nó không dạy. Ta bung mất 5x, 7x chứ không ai bung 6x cả. Đấy, ngày hôm nay con màn Quyết Long nó bung lên gần 60k được chiến, ghê được chứ. Có 2k vàng rồi, nhóm tôi chiến nó như nó cũng ngậm đâu. Nó cảm còn đá là 14 không mà cường đồ 50 năm mấy hết rồi, đẩy 3 bét nữa. Mấy thằng tốt mình chiến đều 3 con kép đầu mình nhé, 2 con là thấp nhất, mình có 1 con. Mình top 11 mình chiến rồi mới có 1 con, giờ mình thêm con nữa là mình bật tốt luôn. Presets and effects and search for glow. Now, take the glow effect and drag it onto your muzzle flash layer. I usually like to increase the radius a little bit just to make it a little bit softer and not